30 giây trước khi viết bài writing thì mình lập dàn ý như thế nào nhỉ? Trong agree đi cho điểm task response nó cao, có bị lọc nhỉ? Giờ là 2 ý chính nhỉ? 2 ý chính chắc ok đấy. Có bị lọc nhỉ? Central idea 1 này, có bị lọc nhỉ? Ok, thì mình sẽ giải thích. Thế là ví dụ được nhỉ? Được, lấy ví dụ được. Ok, ngon. Đấy, làm thêm câu chốt, có bị lọc nhỉ? Ngon luôn. Có bị lọc nhỉ? Rồi, sang Central idea 2 từ từ xem nào, có bị lọc nhỉ? À, không lọc. Ổn áp đấy. Rồi, ok. Đóng lại đúng formula bên trên, có bị lọc nhỉ? Thực ra thì nếu như là writing của chúng ta còn yếu thì chúng ta tốt nhất là nên lập một cái dàn ý để đảm bảo rằng là cái mạch của mình nó được tuyến tính, nó không bị lặp nhau, nó có một cái trình tự nó rõ ràng. Còn nếu như bạn là một người mà đã viết quen rồi thì chúng ta cũng không cần phải máy móc mà viết outline làm gì. Các bạn có thể giống như tôi